Chào mọi người đã quay lại với chủ đề máy tính lượng tử. Hôm nay chúng ta không chỉ mở cửa vào tương lai đâu các bạn ạ, mà là đạp thẳng cánh cửa bước vào thế giới máy tính lượng tử, thứ vũ khí tính toán mà mấy siêu máy chủ bây giờ gặp cũng phải run rẩy. Nhưng khoan vội mơ mộng về một thế giới siêu thông minh, hack não như phim Hollywood đi nhé. Vì thực tế, sức mạnh thực sự của máy tính lượng tử không dừng lại ở tốc độ đâu, mà nó có thể đập nát cả hệ thống bảo mật mà loài người còng lưng xây dựng suốt mấy chục năm qua đấy, từ tài khoản mạng xã hội của bạn cho đến những bí mật cấp quốc gia. Thử tưởng tượng đi, một buổi sáng đẹp trời, bạn vừa pha cà phê xong thì bùm, mật khẩu Facebook, Zalo, tài khoản ngân hàng bị bẻ khóa trong chưa tới một cái chớp mắt. Nghe như phim viễn tưởng Hollywood đúng không? Nhưng với máy tính lượng tử, đó là thật hơn cả chuyện Trâm bảo mình đẹp trai nhất vũ trụ. Thế giới nói nhiều về AI cướp job nhưng quên mất rằng máy tính lượng tử còn cướp luôn cái ví điện tử lẫn danh tính của bạn trong nháy mắt đấy. Vậy nguy cơ thực sự của mấy cỗ máy này là gì? Nó không chỉ là nhanh, mà là nhanh đến mức đủ để xóa sổ cả nền văn minh số chúng ta đang sống. Nghe có vẻ hơi Elon Musk đúng không? Nhưng là sự thật đấy. Một khi máy tính lượng tử chính thức ra trận, toàn bộ đế chế mã hóa của nhân loại sẽ sụp đổ. Nhanh y như cách Bitcoin sập giá mỗi lần thị trường đỏ lửa vậy đó. Vậy thế giới đang và sẽ làm gì để cứu vớt danh dự, tiền bạc, thậm chí cả Facebook của bạn khỏi cơn ác mộng lượng tử này? Đây cũng là lý do chính mà chúng ta sẽ lao vào cuộc đua khốc liệt nhất hành tinh, nơi các siêu cường đốt hàng trăm tỷ đô để phát triển mã hóa kháng lượng tử, Quantum Resistant Cryptography. Do đó, anh em nhớ xem đến cuối video, vì cuộc chiến này sẽ quyết định ai là kẻ làm chủ dữ liệu và ai là nạn nhân mất trắng cả sự nghiệp lẫn mật khẩu đấy nhé. Nhưng cứ bình tĩnh cái đã, vì hôm nay kênh Nhất Thế Giới cũng sẽ bóc phốt xem nhân loại xoay sở thế nào để không bị nó trô sấp mặt. Vậy nên, các bạn đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video hấp dẫn khác của kênh Nhất Thế Giới trong thời gian tới nhé. Tầm quan trọng của an ninh dữ liệu. Anh em nhớ video trước chứ, nơi tụi mình dạo một vòng qua mấy con quái vật lượng tử như Dayquay hay Google Sycamore, mấy cỗ máy tính toán nhanh hơn cả mấy ông đa cấp tính lãi suất ảo. Nhưng sức mạnh càng lớn thì nguy cơ càng khủng khiếp, và rồi chuyện gì xảy ra nếu cái sức mạnh siêu phàm này rơi vào tay mấy thằng cha xấu tính? Ôi trời, drama bắt đầu rồi đây. Thưa quý vị, RSA, lớp áo giáp thép bảo vệ cả thế giới tài chính và dữ liệu, bốc hơi trong vài giây. Nghe có vẻ Hollywood nhỉ? Nhưng không, đây là thực tế phũ phàng. Tài khoản ngân hàng của bạn bay màu. Ví Bitcoin Digit đầu tiên. Thông tin quân sự tối mật, livestream ngoài chợ. Đúng kiểu ngủ dậy tài khoản về không. Còn hacker thì đang ngồi Starbucks uống cà phê cười khẩy. Tại sao máy tính lượng tử bẻ RSA dễ như ăn bánh vậy? Vì thuật toán sâu của nó phân tích số nguyên tố nhanh như trăm thuyết vậy, còn máy tính cổ điển phải loay hoay vài triệu năm mới xong. Và xin thưa, không chỉ Facebook, Google hay ngân hàng đâu, mọi hệ thống bạn biết trên đời đều nằm trên lưỡi dao lượng tử hết. Vì tất cả đều dựa vào RSA, ECC, mấy thứ mã hóa mà lượng tử coi như đồ chơi, bẻ một phát là xong phim. 1. Nguy cơ xóa sổ toàn bộ an ninh mạng toàn cầu, toàn bộ hệ thống ngân hàng, tài chính, tiền điện tử, thẻ tín dụng. Tất cả hiện nay đều đang cắm đầu dựa vào RSA, ECC. Giờ bị lượng tử bẻ gãy cổ trong một nốt nhạc, tài sản số của bạn đi tông chỉ sau một giấc ngủ trưa. Ngủ dậy, nhìn ví điện tử bốc hơi, tài khoản ngân hàng về không, cảm giác còn thốn hơn giá xăng tăng gấp đôi đấy nhé. 2. Làm tê liệt hạ tầng viễn thông và công nghệ, vệ tinh, điều khiển giao thông, điện lưới, quân sự. Tất cả nằm trong tay kẻ nắm lượng tử, từ smartphone, máy bay cho đến tàu ngầm hạt nhân đều có thể trở thành đồ chơi điều khiển từ xa cho mấy thằng hacker. Đấy, cười vui sao nổi khi cả thế giới thành con rối trong tay mấy thằng hacker lượng tử hả? 3. Vũ khí hóa công nghệ lượng tử, bước vào chiến tranh mạng toàn cầu. Quốc gia nào phát triển lượng tử trước sẽ trở thành bá chủ thế giới mới.
vì họ có thể tấn công mạng lưới của các nước khác mà không ai hay biết. Không cần bom đạn, chỉ cần ngồi gõ lạch cạch, cả một quốc gia tan nát. Thế giới này sắp sửa chơi lớn, mà luật chơi, thằng nào tính nhanh hơn thằng đó thắng. 4. Thao túng dữ liệu, kiểm soát cả trí tuệ nhân tạo, AI. AI học từ dữ liệu, lượng tử nhảy vào. AI bị bẻ lái y như lái xe say rượu vậy. AI thành con rối đi lệch đường, gây họa to cho nhân loại. Deepfake fake news sẽ đạt tới cấp độ siêu thật, không ai phân biệt nổi đâu là thật, giả cả, tin mình đi. Nghe đáng sợ nhưng đừng lo. Thế giới không đứng nhìn đâu anh em ạ. Đây là 5 giải pháp tối thượng để bảo vệ chúng ta khỏi hung thần lượng tử này nhé. 1. Phát triển mã hóa kháng lượng tử. Là lá chắn duy nhất lúc này để bảo vệ dữ liệu trong kỷ nguyên lượng tử. Các ông lớn như Google, Microsoft, IBM bơm cả đống tiền vào cuộc đua này, kiểu ai nhanh tay thì thắng. 2. Xây dựng luật pháp và công ước quốc tế về lượng tử. Giống như hiệp ước cấm vũ khí hạt nhân ấy, thế giới cần luật kiểm soát công nghệ lượng tử để nó không trở thành vũ khí hủy diệt. Nếu không kiểm soát sớm, mai mốt bọn nó vũ khí hóa lượng tử là toang. 3. Đầu tư vào công nghệ kiểm soát lượng tử và phát hiện tấn công lượng tử. Phải có hệ thống đánh hơi được mùi lượng tử từ xa, chứ không là chết không kịp ngáp. Ha, nói giỡn thôi, chứ ý mình là cần nghiên cứu hệ thống cảnh báo sớm, phát hiện ngay mấy hành vi giải mã lượng tử mờ ám trên mạng như kiểu lắp camera bắt quả tang hacker ấy. 4. Đào tạo nhân lực chuyên sâu về an ninh mạng lượng tử. Thế giới cần một đội ngũ chuyên gia an ninh mạng thế hệ mới, hiểu về lượng tử, đủ sức ứng phó với mọi kịch bản xấu nhất. Không thì tiêu luôn. 5. Hợp tác quốc tế, chia sẻ dữ liệu và công nghệ chống lượng tử. Một mình chống lượng tử ư? Quên đi, chỉ có bắt tay nhau mới hy vọng sống sót trong kỷ nguyên này thôi. Vì không nước nào solo trước lượng tử nổi đâu. Tin mình đi. Vậy đó anh em, máy tính lượng tử là con dao hai lưỡi. Nếu biết kiểm soát, nó sẽ giải cứu cả nhân loại. Nhưng nếu lơ là, để lạc vào tay kẻ xấu, thì nó sẽ cắt phăng cả nền văn minh số không chừa một ai. Và đó chính là lý do tại sao anh em sống thời đại này phải nắm rõ nó từ bây giờ, không là toan thật đấy. Vì không sớm thì muộn, nó sẽ đụng đến túi tiền và cuộc sống của từng người chúng ta. Công nghệ mã hóa kháng lượng tử. Ok, nghe tới đây chắc bạn cũng thấy máy tính lượng tử mà phát triển là cả thế giới đi tong. Nhưng đừng lo, loài người chưa tuyệt chủng đâu. Giải pháp chính là mã hóa kháng lượng tử. Phải phát triển các thuật toán mã hóa kháng lượng tử ngay từ bây giờ, đó là cuộc đua sống còn của cả thế giới công nghệ. Vì sao phải chạy đua phát triển? Đơn giản thôi, vì con quái vật lượng tử nó không gõ cửa nhà bạn đâu. Nó đạp tung cửa đấy. RSA, ECC, AES, tất cả bay màu trong vài phút. Không còn gì gọi là bảo mật. Chính phủ, ngân hàng, Big Tech đang phát hoảng. NSA, Google, Microsoft, Amazon, ai cũng đang đổ tiền như nước vào cuộc đua này. Vì ai phát triển xong trước, người đó làm vua mới trong thế giới số. Các công nghệ mã hóa kháng lượng tử đang dẫn đầu. Lattice-based cryptography, mã hóa dựa trên mạng tinh thể siêu hack não phức tạp đến mức lượng tử mà đụng vào là toang, chịu thua luôn. Code-based cryptography dùng mã lỗi biến việc giải mã thành mê cung không lối thoát, đố thằng lượng tử nào giải nổi. Homomorphic encryption xử lý dữ liệu mà không cần mở khóa. Đỉnh chưa? Như có các sắc biết làm toán. Ví dụ nhé, NIST, Viện Tiêu chuẩn và Công nghệ Quốc gia Mỹ đã bắt đầu cuộc chơi khi họ bắt tay chuẩn hóa mấy thuật toán này từ năm 2022 và dự kiến sẽ hoàn thiện vào năm 2025. Nói thật, tụi mình đang ở ngưỡng cửa của một cuộc cách mạng bảo mật ngầu hơn cả phim Marvel luôn. Những thứ này hứa hẹn giữ thế giới số an toàn trong kỷ nguyên lượng tử kiểu bình yên tới già luôn. Ứng dụng thực tế và tương lai.
Nghe đến đây chắc bạn nghĩ, lý thuyết thì hay, chứ thực tế ai xài? Ngạc nhiên chưa? Họ đang xài thật rồi đấy. Đừng nghĩ mấy thứ này chỉ là lý thuyết suông thôi nhé. Ngân hàng JP Morgan đã test mã hóa kháng lượng tử để bảo vệ giao dịch tài chính. Không đùa đâu, họ không để hacker lượng tử hốt đâu. Google và Cloudflare đang âm thầm tích hợp các thuật toán mới vào hệ thống đám mây. Và mai mốt, điện thoại, laptop của bạn có thể được trang bị lá chắn lượng tử để chống lại mọi mối đe dọa nghe ngầu chưa, như Iron Man đời thật ấy. Nó sẽ giúp bạn chống hack, chống AI lừa, chống luôn cả mấy thằng deepfake giả vờ làm người yêu cũ gọi về đòi nợ nữa đấy. Nhưng mà, câu hỏi triệu đô đây, liệu tụi mình có kịp hoàn thiện trước khi máy tính lượng tử tràn ngập khắp đường phố không? Cuộc đua giữa thanh gươm và tấm khiên đang nóng hơn bao giờ hết. Cuộc đua phát triển mã hóa kháng lượng tử toàn cầu. 1. Mỹ tung chiến lược quốc gia về bảo mật lượng tử. NIST, Viện Tiêu chuẩn và Công nghệ Mỹ, đã tuyển chọn 4 thuật toán mã hóa kháng lượng tử đỉnh cao sau 6 năm sàng lọc, chuẩn hóa chính thức dự kiến ra mắt năm 2024 đến 2025. Các ông lớn như Google, IBM, Microsoft rục rịch thay máu hệ thống bảo mật. 2. Trung Quốc tăng tốc, bí mật phát triển vũ khí lượng tử. Trung Quốc bơm hơn 15 tỷ USD vào công nghệ lượng tử bằng sáng chế gấp 3 lần Mỹ. Alibaba, Baidu thử nghiệm mã hóa dựa trên phân phối khóa lượng tử Quantum Key Distribution, QKD. Họ muốn dẫn đầu cuộc chơi này, kiểu thế giới là của tao luôn. 3. Châu Âu và Nhật Bản không ngồi yên. Liên minh châu Âu chi tới 1 tỷ euro cho Quantum Flagship Project gom hết tinh hoa từ Đức, Pháp, Hà Lan để xây hệ thống bảo mật chung cho toàn khối. Nhật Bản thì có Toshiba, NEC đẩy mạnh phân phối khóa lượng tử xây dựng hệ thống chống hack cấp quốc gia và bơm tiền vào Quantum Network để mơ về mạng Internet siêu bảo mật như phim khoa học viễn tưởng ấy. Các công nghệ mã hóa mới hot nhất hiện nay bao gồm CryptoSkyber mã hóa khóa công khai chống lượng tử, Google đang thử nghiệm. Cryptos Dilithium chữ ký số kháng lượng tử. Sphinx chữ ký băm, bảo mật siêu cấp nhưng nặng đô. Falcon siêu nhẹ siêu nhanh, dành cho các thiết bị IoT. Điểm chung, những thuật toán này thiết kế để chống lại sức mạnh của máy tính lượng tử, đảm bảo ngay cả AI lượng tử cũng không thể phá nổi trong hàng ngàn năm. Tương lai nào đang chờ đợi chúng ta? Anh em biết không? Thực sự, đây là cuộc chiến sinh tử giữa các siêu cường quốc. Ai chiến thắng, người đó sẽ nắm tương lai số, tài chính toàn cầu và cả an ninh thế giới trong tay, kiểu winner take all luôn. 5-10 năm tới, ứng dụng lượng tử ra đời, dược phẩm mới, vật liệu xịn, tối ưu hóa năng lượng, AI học máy, vân vân. Nhưng kèm theo đó là thế giới sẽ phải đối mặt với những cuộc tấn công mạng kinh hoàng nhất chưa từng có trong lịch sử loài người. Nghe như kịch bản của phim Marvel phải không? Không đâu. Đây là drama thật và nó đang diễn ra ngoài kia, từng ngày từng giờ đó nha. AI và lượng tử kết hợp kỷ nguyên siêu trí tuệ thống trị thế giới. Anh em ơi, AI bây giờ đã bá đạo lắm rồi đúng không? Nhưng tưởng tượng đi, khi AI gặp máy tính lượng tử, chuyện gì sẽ xảy ra hả? Đấy không còn là trí tuệ nhân tạo nữa, mà là siêu trí tuệ thứ đủ sức thống trị cả hành tinh này đấy. Nghe y như phim Hollywood quá hả? Không đâu, Elon Musk từng cảnh báo AI là mối nguy lớn nhất của nhân loại nếu không kiểm soát nó kịp thời. Và giờ, AI còn được bơm thêm sức mạnh lượng tử nữa. Thì thế giới này toang lúc nào không hay đâu. Chuẩn bị tinh thần đi nhé. AI hiện tại chỉ chạy trên máy tính cổ điển, nó tính nhanh, học nhanh, nhưng vẫn bị giới hạn bởi phần cứng. Rồi máy tính lượng tử xuất hiện, bơm đầu pin cho AI, biến nó thành siêu nhân chính hiệu luôn, xử lý song song hàng triệu phương án cùng lúc. Tốc độ huấn luyện AI nhanh gấp hàng triệu lần, phá vỡ mọi giới hạn trong deep learning, bẻ gãy mọi giới hạn vật lý, mô phỏng protein, tìm ra thuốc chữa ung thư, chế tạo vật liệu mới. Đơn giản thế này cho anh em dễ hình dung, AI lượng tử nói giống như một thằng siêu nhân học hết 12 năm phổ thông trong một giây.
Còn anh em mình thì vẫn đang loay hoay học bản cửu chương đấy. 3 viễn cảnh cực kỳ đáng sợ đang chờ phía trước. Viễn cảnh một AI lượng tử kiểm soát kinh tế toàn cầu. Dự đoán thị trường 99,99% chính xác. Chi phối toàn bộ chứng khoán, Forex, Crypto. Tạo ra các thuật toán mua trước, bán sau nhanh hơn cả suy nghĩ con người. Tụi Wall Street chắc khóc thét luôn. Ông nào chơi coi, chơi trứng. Tới lúc đó đừng hỏi vì sao mình vừa bấm mua xong thì giá nó lao dốc nha. Viễn cảnh 2 AI lượng tử hack mọi thứ trong tích tắc. Bẻ khóa mọi hệ thống mã hóa. Điều khiển vệ tinh, tên lửa, vũ khí hạt nhân. Biến tài khoản ngân hàng của bạn về không chỉ sau một nốt nhạc. Viễn cảnh 3 AI lượng tử tự tiến hóa. Tự viết code, tự nhân bản. Không cần con người nữa. Skynet phiên bản đời thực chính thức xuất hiện. Lúc đó loài người chỉ còn mỗi việc ngồi hóng AI quyết định cho mình sống hay không. Nhưng mà, cẩn thận nha, sự hợp thể này có thể là đỉnh cao sáng tạo của loài người, hoặc cũng chính là phát minh cuối cùng trước khi chúng ta bị đá văng khỏi ghế chủ nhà luôn đấy. Một AI siêu thông minh, được cung cấp sức mạnh lượng tử, có thể vượt xa tầm kiểm soát của con người, tự nâng cấp liên tục, đưa ra mấy quyết định mà chúng ta không thể lường trước. Stephen Hawking từng cảnh báo, AI toàn diện có thể là dấu chấm hết cho loài người. Thêm lượng tử vào, ranh giới giữa thiên tài và thảm họa trở nên mong manh hơn bao giờ hết. Sự kết hợp AI và lượng tử đang ở đâu rồi? Hiện tại, AI và máy tính lượng tử đang ở giai đoạn thử nghiệm nghiên cứu sau Proof of Concept POC, kiểu chưa ra sàn chính thức nhưng đã nóng bỏng tay rồi. 1. Các ông lớn đang đổ tiền nghiên cứu. Google với dự án Quantum AI Lab kết hợp AI và lượng tử để tăng tốc quá trình học máy, machine learning, đặc biệt là tối ưu hóa và mô phỏng lượng tử. IBM Quantum AI đang phát triển các thuật toán lượng tử phục vụ cho AI, đặc biệt là machine learning và deep learning. Microsoft Azure Quantum phát triển nền tảng cho phép các công ty test thử AI trên máy tính lượng tử. Hai, ứng dụng thực nghiệm bước đầu. Quantum Machine Learning (QML) đã có các mô hình thử nghiệm như Quantum Support Vector Machine, Quantum Neural Networks, nhưng chủ yếu ở dạng thử nghiệm trong phòng lab. Ứng dụng mạnh ở các bài toán tối ưu hóa, mô phỏng phân tử, xử lý dữ liệu siêu lớn mà AI cổ điển nhìn vào là bó tay. Một số startup như Rigetti Computing, Xanadu ENQ cũng nhảy vào cuộc đua, quyết không để mấy ông lớn độc quyền. 3. Các bước đột phá gần đây. Năm 2023, Google tuyên bố bước tiến mới về thuật toán lượng tử giúp AI học nhanh hơn gấp nhiều lần so với trên siêu máy tính cổ điển. Năm 2024, một số mô hình hybrid AI Quantum đã thử nghiệm xử lý các bộ dữ liệu lớn nhưng vẫn trong giới hạn nhất định chưa bung lụa được. Tóm lại, hiện giờ AI và lượng tử chưa đủ mạnh để hợp thể thành siêu trí tuệ, nhưng cỗ máy đang được khởi động rồi, anh em ạ. 10 năm nữa, khi lượng tử vượt qua giai đoạn nhiễu và thiếu ổn định, cuộc chơi mới thực sự bắt đầu. Đây là giai đoạn nghiên cứu, thử nghiệm ai vào sớm, nắm công nghệ trước thì thống trị tương lai. Chúng ta phải làm gì để sinh tồn? Elon Musk đã tạo ra OpenAI và Neuralink để đối phó chuyện này. Nhưng liệu có kịp không? Hay chỉ là nước đến chân mới nhảy? Phát triển AI đạo đức, Ethical AI, để nó không quay lại cắn tụi mình. Đầu tư vào Post Quantum Encryption, lá chắn chống lượng tử không có là chết. Lập quy trình kiểm soát AI lượng tử toàn cầu, giống luật cấm bom hạt nhân vậy. Nghiên cứu công nghệ Human AI Hybrid, gắn chip vào não nghe ngầu chưa? Đến lúc đó, thằng nào không gắn chip vào não coi như lỗi thời, out khỏi cuộc chơi. Lúc đó, không có cửa sống đâu anh em. Cuộc chơi này không còn là AI đơn thuần nữa. Đây là trận chiến xem ai thuần hóa được siêu trí tuệ trước khi nó quay đầu nuốt chửng cả nhân loại. Ai sẵn sàng chưa? Tụi mình thì hồi hộp muốn xỉu luôn rồi đây.
Anh em nghĩ xem, liệu nhân loại có kịp dựng lên lá chắn vững chắc trước khi những con quái vật mang tên máy tính lượng tử chính thức xuất hiện không? Hay một ngày đẹp trời nào đó, bạn mở điện thoại ra và ôi thôi, tài khoản ngân hàng, tiền bạc, danh tính bay sạch chỉ sau một cú click. Nghe rợn da gà chưa? Mình nghe mà muốn khóc thay luôn ấy. Đừng đi đâu cả nhé, anh em. Nhất thế giới hẹn anh em ở video tiếp theo. Chúng ta sẽ bóc tách sâu hơn những câu hỏi cực gắt. Ai sẽ là trùm cuối thống trị kỷ nguyên hậu lượng tử? Elon hay Trung Quốc? Công nghệ nào đủ ngầu để cứu thế giới khỏi drama này? Liệu có xuất hiện một thế lực đắc quan từng kiểu lượng tử bóng tối sẵn sàng trô cả nhân loại không? Vậy đó anh em, máy tính lượng tử con dao hai lưỡi vừa mở ra thời đại vàng son của khoa học công nghệ, vừa đe dọa xóa sổ nền văn minh số mà chúng ta đang gây dựng từng ngày. Tương lai hấp dẫn lắm, nhưng cũng đầy thách thức. Và chính chúng ta những người thức thời, đón đầu cuộc chơi phải luôn cập nhật, sẵn sàng cho mọi kịch bản. Nhớ nha anh em, máy tính lượng tử không chỉ là mối đe dọa đâu, nó cũng là cơ hội vàng để nhân loại tiến một bước dài chưa từng có. Với mã hóa kháng lượng tử, nhân loại đang từng bước xây dựng tấm lá chắn bảo vệ tương lai số an toàn và bền vững. Cảm ơn anh em đã đồng hành cùng Nhất Thế Giới trong hành trình khám phá siêu công nghệ hôm nay. Đừng quên để lại ý kiến, bấm like và subscribe ngay để không bỏ lỡ những video đỉnh cao tiếp theo nhé. Vì đây là cuộc đua quyết định tương lai nhân loại đó anh em ạ. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở các video tiếp theo. Bye bye.